Ok, xin chào mọi người. Hello everybody. This is Thời Đại Hiệp Sĩ and today we are going to learning IELTS speaking and the topic today is jewelries. Also, we should practice is English daily if you want to get the high score in speaking. Okay, let's go. The first question is: do you wear any jewelry? Or why not? The answer is I have an allergy, so I only wear a watch. Other than that, I don't wear any jewelry, no necklace, no bracelets, or anything. And the next question is what kind of jewelry do people in your country wear? Vietnamese people love simple and sophisticated things, and it shows in the jewelry they regularly wear. So you can say that Vietnamese people wear all type of jewelry, and I think there has been a revival of interest in more class and the classical styles. Okay, okay. Next question is: would you ever buy a piece of jewelry? Why or not? I have a habit of collection on kinds of jewelry, and if they are work of craftsmanship, although I cannot wear them. I've always had interest in antiques. So if I see a piece of jewelry that is both old and beautiful, it's hard to resist buying it. What kind of jewelry do you like to see on other people? I love seeing girls with long necklaces and that evoke a modern boho feel, and boys with classical rich watches to match a suit. I think they are quite attractive with your accessories. Okay, and now and now we go into the last question. What kind of jewelry do you like to see on other people? Um, English Cambridge dictionary. Uh, chúng ta sẽ, we try to search the word jewelry and know the correct influence of this word. Jewelry, Jewelry, jewelry. jewelry, Okay, jewelry. Okay. I love seeing girls with long necklaces and evoke a modern boho feel, and boys with classical wrist watches to match a suit. I think they are quite attractive with your accessories. So it's time to practice. The first question: do you wear any jewelry? Why or why not? I'm having so you should um you should try not to see in the try not to see try not to see in the monitor. Okay, and you should speaking anything that you remember. Okay, that you remember. Okay, do you the first question is, so I will hide the monitor. Okay, okay. Do you wear any jewelry? Why or why not? I have an allergy. Zigzag. Search allergy to see the correct EPA. Allergy. Yeah, I have an allergy. I so I only wear a watch.
other than uh, other than other other than that, I don't wear any jewelry, no necklace, no bracelets, or anything. I have an allergy, so I only wear a watch. Other than that, I don't wear any jewelry, no necklace, no necklace, no bracelets, or anything. Necklace thì như là cái vòng cổ tay. Ok, necklace. Đó, vòng đeo cổ. Vậy thì bracelet nè. Bracelet is vòng đeo cổ. Necklace. necklace, Necklace. Ok, the bracelets. Bracelets. bracelet, Bracelet. Bracelet. Ok. Ok. So có thể tổng hợp một cách nói lại hoàn chỉnh một câu nha. I have an allergy. So I only wear a watch. Other than that, I don't wear any necklace or bracelet or anything. Ok. Câu này dịch đại khái là à, tôi có một cái dị ứng an allergy, đúng không? I have an allergy. I have an allergy. So I only wear a watch. So I only wear a watch. Other than that, okay. What kind of jewelry do people in your country wear? Uh, Let me see. Vietnamese people love simple and sophisticated. Vietnamese people love simple and sophisticated things. Love simple and sophisticated things. And it's so in the jewelry they regularly and it shows in the jewelry they regularly wear. So you can say that Vietnamese people wear all types of jewelry, and I think there has been a revival of interest in more classical style. And I think and I think and I think and I think there has been a revival of interest in more classical style. And I think there has been a revival of interest. And I think there has been a revival of interest in more classical styles. Interest in more classical style. Interest. Not interest. Interest. interest, Interest. So it's maybe nó có thể có nhiều cách phát âm mà. Interest. Ở đây là danh từ là interest.
interest. Okay. Một tôi lại interest hay là interest có phát âm nhỉ? Cuối cùng là lên tổng hợp lại câu trả lời nha. Vietnamese people love simple and sophisticated things, and it's so in your jewelry. It's so in your jewelry, and it shows in the jewelry they regularly wear. So you can say that Vietnamese people wear all type of jewelry, and I think there has been a revival of interest interest revival of interest in more classical styles. Vietnamese people love simple and sophisticated things, so it's so in the jewelry that they wear, the jewelry they regularly wear. So you can say that Vietnamese people wear on type of jewelry, and I think there has been a revival in interest in more, and I think there has been a revival of interest in more classical styles. So we come to the next question. Would you ever buy a piece of jewelry? Why or not? Mm. I have a habit of collecting all kind of jewelry. I have a habit of collecting all kind of jewelry if they are work of craftsmanship. Craftsmanship. What that craftsmanship mean? Craftsmanship. If they are the work of craftsmanship, although I cannot wear them, although I cannot wear them, I've always had an interest in the trade in antiques. What the antiques? Antiques? Antiques. We Antiques. have the word antique. Antique. I have a habit of collecting all kinds of jewelry if they are works of craftsmanship, although I cannot wear them. Uh, I've always had an interest in the trade in antiques. So if I see a piece of jewelry that is put out and beautiful, it's hard to resist. Hard to resist buying them. Okay, it's hard to resist buying them. Cái này nghĩa là khó để cưỡng lại việc mua chúng. Okay. So we should come to the next question. Okay. Would you ever buy a piece of jewelry? Why or why not? I have a habit of collecting old jewelry. I have a habit of collecting all kinds of jewelry if they are works of craftsmanship. Uh, Although I cannot wear them, I've always had an interest in the trade in antiques. So if I see a piece of jewelry that is put out and beautiful, it's hard to resist buying it. Okay, vậy là today I learned một cụm từ mới, cụm từ có tra một số cụm từ rất hay có thể sẽ được sử dụng ở đây. Ví dụ như là a piece of jewelry hard to. Okay, so nói một cách hoàn chỉnh nha. I have a habit of collecting all kinds of jewelry if they are works of craftsmanship, although I cannot wear them.
I've always had an interest in the chat in antiques. Have an interested in the chat uh, in antiques. So if I see a piece of jewelry that is both uh, old and beautiful, it's hard to resist buying it. Okay, and going to the final question. What kind of jewelry do you like to see on other people? I love seeing girls with long necklace that evoke a modern boho feel. Evoke a modern boho feel. Oh, evoke a modern boho feel. Boho feel. Hmm? Boho, what does boho mean? Sao có từ boho đây nhỉ? Boho nghĩa gì? Boho feel. What boho feel mean? Both style often defined by a carries a combination of pattern, color, and texture. Both style, free street ethic makes different culture. Boho. We should try to know some new thing. What is boho style? This thing on these are designers know. Bohemian, boho chic. Ah, boho style is a way decorating that reflects the carefree artistic spirit of its namesake. Uh, boho style. Natural material are favored in boho style. Ờ, tức là bro style là một cái phong cách nó là một cách gửi đến cái sự vintage hoặc là cái sự cổ điển á, chắc là gần gũi với kiểu vintage đúng không? Ờ, phong cách boho hiện đại. Ờ. I love singers with long necklaces that evoke a modern boho feel, and boys with classical wristwatches to match a suit. Wristwatches. Wristwatches. Wrist. Wristwatches. Wristwatches. Wristwatches to match a suit. I think they are quite attractive with those accessory. I love seeing girls with long necklaces that evoke a modern boho feel, and boys with classical wrist watches to match a suit. I think they are quite attractive with the accessories. Yes, sir. Nè, cố gắng đi. Uh, I love seeing girls with long necklaces that evoke a modern boho feel. Uh, I love I love singers with long necklaces that evoke a modern boho feel, and boy with classical wristwatches to match a suit. I think they are quite attractive with the classic with the accessory uh accessory Accessory. accessory accessory accessory, accessory. Ok, được rồi, cho màn hình quay trở lại. Nói chung là một pha luyện tập khá là ok. Giờ sẽ được đọc lại một lần nữa để ghi nhớ những cái cụm từ và những cái câu mà sẽ được sử dụng. Ok, câu đầu tiên là do you wear any jewelry or why or not? I have an allergy. I only wear a watch. Other than that, I don't wear any necklace.
Uh, I don't wear any jewelry, no necklace or bracelets or anything. What kind of jewelry do people in your country wear? Vietnamese people love simple and sophisticated things, and it shows in the jewelry that they regularly wear. So you can say that. So you can say that Vietnamese people uh, wear all type of jewelry, and I think there's been a revival of interest, interest in more classical style. Would you ever buy a piece of jewelry or why not? Have a habit of collecting own kind of jewelry, if they are works of craftsmanship. Um, although I cannot wear them, I will always I will always have an interest in the trade in antiques. So if I see a piece of jewelry that is both old and beautiful. So if I see a piece of jewelry that is both old and beautiful, it's hard to resist buying it. What kind of jewelry do you want to see on other people? I love single with long necklace that evoke a modern boho feel, and boy with classical wrist watches much suit, uh, much suit to match suit. I think they are quite attractive with the accessory. Okay, vậy là uh, it's take me it's take me 2022 minutes to finish one speaking exercise. Ok, tức là mất khoảng 22 phút để có thể hoàn thành được một bài nói. Ok, ok, chúng ta sẽ đi bài tiếp theo. Ờ, đó chính là chủ đề tiếp theo, đó chính là vegetable. Vegetable là rau củ quả, và đây là một chủ đề cũng rất là hay. Ok, chúng ta sẽ đi vào chủ đề này. Vegetable. Do you usually eat fruit or vegetable every day? Một câu hỏi rất hay. Yes, I do. Và có luôn câu trả lời đây. Yes, yeah, I do luôn. Đó. Trả lời cũng rất là đơn giản. Yes, I do. Sau đó là một cái tràng giải thích đây. Okay. Yes, I do. Actually, I frequently add fruits and vegetables to my daily meal to my daily meals because they are good for my overall health and body. Though they play in your meals is just as crucial as that of protein and starch. Starch, starch. Without intake of fruit and vegetable, you cannot hope to eat a balanced diet. Without the intake of fruit and vegetable, you cannot hope to eat a balanced diet. Okay. Ok. Yes. Ok. Sau sẽ luyện tập lại nha. Đọc trước một lần và bạn sẽ luyện tập sau. Ok. The next question is, what kind of food do you enjoy the most? Well, I'm quite into một cụm rất hay, tức là một cách thể hiện khác, I like, kiểu đây, I'm quite into juicy fruits like lemonade, orange, or uh,
pomegranate. Từ này là quả lựu mà thỉnh thoảng bị quên mất cách đọc nha. Pomegranate. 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 Avocado. Avocado. Well, I'm trying to using fruits like lemonade, orange, or pomegranate, or pomegranate, or pomegranate. I always make a cup of lemonade in the morning to refresh my body. In fact, almost every kind of fruit suits my taste. Besides, I also like versatile fruits like versatile gì ta? Versatile, linh hoạt fruit. Sao lại có versatile fruit nhỉ? À, trái cây đa năng. Versatile fruitas. Versatile fruit. Versatile fruits. Versatile fruit. Ah, versatile fruit. Avocado. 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 Avocado pineapple. We can serve both as kind of fruit and an ingredient in your daily meal. Oh, yeah, hay. Ta sẽ vừa đọc và sẽ học từ mới luôn. Did you enjoy the same kind of fruits when you were a child? Không, đừng sẽ phải học cả một cách là đọc qua hết sau đó sẽ nhìn lại để đoán nghĩa là gì. Thì did you enjoy the same kind of fruit when you were a child? Okay. Câu số 3 là Did you enjoy the same kind of fruit when you were a child? As I have said, I have no specific favorite kind of fruit at all. So when I was a child, I enjoyed all the fruit provided in my meal. I did not get fed up with any kind of food. Một cụm từ cũng rất hay, đó là get fed up. Get fed up là gì? Get fed up cũng có nghĩa là một cách thể hiện từ thích. Đó, chán ngấy. Nhưng mà nó một cách thể hiện với từ hate. Because my mom always try her best to change the menu of fruit and vegetable every day in order to make sure that I had a diet rich in fibrate. Huh? In fiber. In fiber. To get that in fiber. What? And vitamin and no in fat and sugar in order to make sure that I had a diet rich. I had a diet rich fiber. In fiber. Fiber, chất xơ đúng không? Chất xơ là fiber. Vitamin and in fat. Starch cũng là chất xơ à? Starch. Tinh bột. Starch. Ok, vậy là bổ ích nha. Thêm một nghĩa mới. Tiếp, câu số 4. Ui, thì còn 6 câu ha. Lại phết nhỉ? Are there any fruits or vegetables? Vậy thì có thể là jury mình trong sau à? Xong rồi mà. Ủa, thế sao có bài nó có hỏi 4 câu mà có bài có người lại cho hỏi. Có người hỏi 6 câu, một người lại hỏi 4 câu nhỉ? Are there any fruit or vegetable you don't like?
Okay, let's take some rest. Ok, nghỉ ngơi một chút thì có vẻ là khoảng 2 phút. Ờ, có vẻ là ngồi nhiều sẽ hơi hại sức khỏe nên là nghỉ ngơi một chút. Let's take a rest. Ok. Okay, it's me again. And the fourth question is, are there any fruit or vegetable you don't like? Well, because I'm allergic to bell pepper, I never used it. I don't know the reason why, but I cannot stand the smell of bell pepper. I cannot stand the smell. Why? I cannot smell. I cannot stand the smell. The smell. Oh, no, no, no. The smell. Cannot stand the smell of bell pepper. I cannot stand. Ah, well, because I'm allergic to bell pepper. Um, because I can stand the smell of the bell pepper. Whether they are raw or cooked with food, cooked or raw or raw, uh, or cooked with food. Even though I am in love with pizza, I cannot eat the pizza garnished with bell pepper. Garnish, what a garnish mean? Garnish. Uh, garnished with bell pepper. I guess that is only kind of vegetable that I do not enjoy eating. Đây là bài của tác giả thì chuyện tiếng Việt một chút thì có loại rau nào mình không thể ăn thì như là chắc là chỉ có mỗi mướp đắng là mình không ăn được thôi. Mướp đắng thực sự chịu, không hiểu sao đắng như vậy mà ăn được ta. Ok, câu số 5 là do you prefer to eat fruit or vegetable? I think I'm more in favor. Do you prefer to eat fruit or vegetable? I think I'm more in favor of fruit as compared to vegetable. Um, Fruits seem more appealing in terms of appearance. In terms of appearance. In terms of appearance. Term of appearance, color and odor. Odor như là mùi vị sao, mùi hương ấy. Odor. Odor. Interestingly, I eat fruits as a way to relieve stress. To relieve stress. To relieve stress. Why most people eat chocolates as they prefer comfort food. Okay. Vậy là I think I'm more in favor of fruit as compared to vegetable. Fruits seem more appealing in terms of appearance, color, and odor. Interestingly, I eat fruit as a way to relieve stress, while most people eat chocolates as they prefer
And they prefer comfort food. Ừ. Ờ, thực ra thì để học một cách hiệu quả thì nên dịch ra tiếng Việt. Thử nhá. Đầu tiên là I'm more in favor of fruit as compared to vegetable. Tức là nói một cách kiểu là như nào nhỉ? Văn vẻ hơn thì là I think I'm more in favor, tức là tôi nghĩ là tôi có nhiều cái sự ưu ái về với hoa quả hơn so với cả rau củ, bởi vì là hoa quả sẽ nhìn một cái cách nào đấy thì sẽ trông thu hút hơn về mặt ờ, bề ngoài, màu sắc, cũng như là mùi hương đó. Interestingly, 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 in interestingly, một cách thú vị thì là tôi eat fruits as a way to relieve stress. Cách thú vị là tức là đây nó đang nói là just có thể làm dịu đi đó, relieve relieve, relieve stress. Why most people eat chocolates and they prefer comfort food. Đó, trong khi đó là hầu hết mọi người là đều ăn sô cô la giống như một cái thực phẩm làm dịu mà ưu tiên hơn thực phẩm làm dịu. As they prefer prefers comfort food. Ok. Tiếp câu số 6 là do most people eat vegetable in your country? Ồ, ở Việt Nam thì chắc chắn rồi. Yes, vegetable is a primaries. Okay. Yes, they do. Almost every meal has rice or potatoes and also at least one other kind of vegetable as well, such as tomatoes, cabbage, carrot, green bean. Unlike Western country, Vietnamese even use raw vegetable in their meal. Use raw vegetable in the meal. Raw vegetable in their meals. Quite a lot of people prefer chicken. Quite a lot of people prefer chicken or beef to vegetable. But at least they always include a small portion for vegetable for nutritious meal. Quite a lot of people prefer chicken or beef to vegetable, but at least they always include a small portion for vegetable. Ok. Bây giờ sẽ mới đến cái phần mà nó được đánh giá sẽ là phải khó hơn, và chúng ta sẽ chỉ có 20 phút để hoàn thành 6 cái bài nói này. Ok. Và đã có sự gợi ý vừa rồi đó, vừa đã đọc, chúng ta đã đọc những sự ý, bây giờ chúng ta sẽ không có sự ý nữa, che màn hình sẽ trở nên tối đen, và sau đó là sẽ luyện tập nha. Đây, màn hình sẽ là như thế này, không, màn hình sẽ không tối đen được, đây cứ để đấy, đây sẽ để là màn hình overview đây. Ok rồi. Trên stream thì vẫn nhìn thấy nhưng mà màn hình thì không nhìn thấy. Ok, được rồi. Tiếp, ta sẽ đối mặt với câu hỏi đầu tiên.
là do you usually eat fruit and vegetable every day? Câu hỏi trả lời sẽ như nào ta? Sẽ là yes, I do. Actually, I actually I frequently add fruit and vegetable to my daily meal because they are good for my overall health and body. Yeah, yes, I do. Actually, I frequently add fruit and vegetable to my daily meal because they are good for my overall health and body. Ok, rất tốt. Tuy nhiên có một câu sau nữa. The role they play in your meal just as crucial as it just as crucial. Cần tra nha. It just as crucial as that of protein and starch. The role they play in your meals is just as crucial as that of protein and starch. Without the intake of fruit and vegetable, you cannot hope to have a balanced diet. To eat a balanced diet. Ok, chung là eat hoặc là have thì cũng là có nghĩa nhau. Như vậy chúng ta đã mất bao nhiêu ạ? Mất 3 phút để làm một câu. Như vậy là ăn đúng tiến độ. Câu số 2. What kind of fruit do you enjoy the most? Câu số 2. Okay. Well, I'm quite into juicy fruits like lemonade, orange, or pomegranate. I always make a cup of lemonade in the morning to refresh my body. In fact, almost every kind of fruit suits my taste. In fact, almost every kind of fruit suits my taste. Besides, I also like versatile fruit like avocado or pineapple, which can serve both as a kind of fruit and an ingredient in your daily meal. Ok, chưa tốt nha, cậu đánh giá chưa tốt, ghi nhận điểm chưa tốt này. Vậy thăm lại. Well, I'm quite into juicy fruits like lemonade, orange, or pomegranate. Chưa tốt là I'm quite into juicy fruits like lemonade, orange, or pomegranate. I always make a cup of lemonade in the morning to refresh my body. In fact, almost every kind of fruit suits my taste. Besides, I also like versatile fruits like avocado or pineapple, which can serve both as a kind of fruit. We can serve both as a kind of fruit and an ingredient in your daily meal. Nói xong rồi thì bây giờ sẽ có một cách để dịch nghĩa và hiểu sâu hơn. Đó chính là tôi khá là thích những cái thực phẩm mọng nước, ví dụ như là chanh, như là cam hay là quả lựu, và tôi sẽ thường làm một cái cốc nước chanh vào buổi sáng để refresh, để làm mới lại cơ thể của tôi. Thực ra thì hầu hết những cái loại quả đều phù hợp với khẩu vị của tôi. Bên cạnh đó là tôi
cũng thích những cái loại quả mà đa năng giống như là quả bơ hoặc là quả dứa, những cái loại quả mà có thể vừa là một loại hoa quả, vừa là một cái thành phần trong bữa ăn của bạn, bữa ăn hàng ngày của bạn. Ok, tiếp câu số 3 là did you enjoy the same kind of fruit when you were a child? Hmm. As I said, I have no specific favorite kind of fruit at all. So when I was a child, I enjoyed all the fruit provided in my meal. Okay. As I said, I have no specific favorite kind of fruit at all. So when I was a child, I enjoyed all the fruits provided in my meal. I did not get fed up with any kind of fruit because my mom always tried her best to change the menu of fruit and vegetables every day in order to make sure that I had a diet rich in fiber and vitamins and no in fats and sugar. Ờ, chưa tốt ơi, những điểm đánh giá chưa tốt, đúng mình cũng thấy vậy. As I have tried, as I said, I haven't as I said, I have no specific favorite kind of fruit at all. I have no gì nữa. I have no specific favorite kind of food at all. At all. At all. Okay. So when I was child, I enjoy with all the fruits provided in my meal. I did not fed, I did not get fed up with any kind of fruit because my mom always tried her best to change the menu of fruit and vegetable every day in order to make sure that I had a diet rich in fiber and vitamins and low in fats and fish and sugar. Ờ, ok, nói chung là ổn. Câu 3 trả lời là ổn. Và đánh giá là khi mà tôi là có một đứa, giống như tôi đã nói, tôi không có một cái yêu thích đặc biệt nào với loại hoa quả nào cả. Ờ, nên mà khi mà tôi là một đứa trẻ, tôi thường thích thưởng thức tất cả những cái loại thức ăn hoa quả trong cái bữa ăn của tôi. Và tôi sẽ không chả chán ngấy với bất kỳ loại hoa quả nào bởi vì là mẹ của tôi luôn luôn là cố gắng thay đổi cái menu của hoa quả và rau củ hàng ngày để đảm bảo rằng là tôi có một chế độ ăn giàu chất xơ, vitamin, ít béo và đường. Ok, câu 3 là không tốt bằng câu 1 2 nha. Câu 4 này. Are there any fruits or vegetables you don't like? Ok, trả lời sao ta? Well, because I'm allergic to bell pepper, I never used it. I don't know the reason why, but I cannot stand the smell. I cannot stand the smell of bell pepper. Whether they are whether they are raw or cooked, or cooked with food, or cooked, or cooked, or cooked, or cooked with food. Even though I'm loved with pizza, I cannot eat the pizza garnished with bell pepper. I guess that is the only kind of vegetable that I guess that is the only kind of vegetable that I do not enjoy eating. Câu này thì dễ, mà dễ, câu này vừa dễ nhớ mà nó lại kiểu là trả lời rất là sát với thực tế. Ờ, ok, trả lời thử lại một lần nữa nha. Well, because I'm allergic to bell pepper. I'm allergic to bell pepper. I never used it. I don't know the reason why, but I cannot stand the smell of bell pepper. Um,
whether they are raw or cooked with food. Even though I'm in love with pizza, I cannot eat pizza garnished with bell pepper. I guess that is the only kind of food that I do not enjoy eating. Okay, bốn câu nói tốt này, có 4 được 10 điểm luôn. Có 4 thì dịch à? Dịch thì đơn giản thôi thì bởi vì là tôi bị dị ứng với cả là ớt chuông nên là tôi sẽ không bao giờ sử dụng nó. Tôi không biết là lý do tại sao nhưng mà tôi không thể nào chịu đựng được cái mùi của ớt chuông. Whether kể cả khi là nó được luộc hay là kể khi được ăn sống hay là được nấu với thức ăn. Ờ, Even though thậm chí là tôi có niềm yêu thích với pizza nhưng mà tôi sẽ không thể ăn được những cái pizza mà nó được trang trí với ớt chuông. I guess, tôi đoán chắc nó là cái loại rau củ quả duy nhất mà tôi không thể ăn. À, đúng không? Chả hiểu. Ớt chuông thì với mình thì mình nghĩ là ớt chuông này ăn được, mình ăn được, không đến nỗi đúng không? Do you prefer to eat fruit or vegetable? I think I'm more in favor of fruit. I think I'm more in favor of fruit as compared to vegetable. Fruits seem more appealing in terms of appearance, smell, color, and odor. Interestingly, a way to I eat fruit as a way to uh, relieve stress. Why most people eat chocolates as they prefer comfort food. Ok, câu này dễ mà xong được có 7 vậy. Chắc chưa 10 đúng không? Ok, sẽ nói lại một lần nữa. I think I'm more in favor with fruits as compared to vegetable. Fruits seem more appealing in terms of appearance, uh, smell, color, and odor. Interestingly. I eat fruits as a way to relieve stress, while most people eat chocolates as they prefer comfort food. Ok, dịch nhá. Tôi yêu thích hoa quả hơn so với cả rau. Tôi có nhiều cái sự yêu thích với hoa quả hơn là so với rau. Hoa quả thì thường hấp dẫn hơn bởi cái bề ngoài của nó, màu sắc và order là ờ, order là gì ta? Xin bà mùi hương à? Order. Okay. Interestingly, I eat fruit as a way to relieve stress, while most people eat chocolates to as they prefer comfort food. Okay, câu 6. Do most people eat vegetable in your country? Yes, they do. Almost every meal has rice, a potato, and also a yeast. Okay. Uh, Câu này thì là yes, they do. Almost every meal has rice or potatoes, and also at least one other kind of vegetable as well, such as tomatoes, cabbage, carrots, green beans. Unlike Western country, Vietnamese even use raw vegetable in the meal. Quite a lot of people prefer chicken or beef to vegetable, but at least they always include a small portion for vegetable for a nutritious meal. But at least they always include a small portion a small portion for vegetable for nutritious meal. Đó.
Cái cũng hay này. Yes, they do. Almost every meal has rice or potatoes, and also needs one other kind of vegetable as well. Such as tomatoes, cabbage, carrot, green beans. Unlike Western country, Vietnamese is even used raw vegetable in their meal. Quite a lot of people prefer chicken or beef to vegetable, but at least they always include a small portion for vegetable for the nutritious meal. Ok, dịch ra là có hầu hết mỗi bữa ăn đều sẽ có gạo hoặc là khoai tây và thậm chí ít nhất là sẽ có một cái loại rau quả khác cũng như là cà chua, bắp cải, cà rốt hoặc là đậu xanh vân vân. Và cũng giống như phương Tây, các nước phương Tây thì người Việt Nam thậm chí là còn ăn cả rau sống ở trong những bữa ăn của họ. Đó. Ờ, cũng khá nhiều người thích gà hoặc là thịt lợn hơn là rau củ, nhưng mà ít nhất là họ cũng sẽ luôn luôn có một cái phần nhỏ portion này ờ, cho hoa quả, trong có một cái vị trí cho hoa quả trong cái bữa ăn dinh dưỡng của họ để đảm bảo là họ vẫn dinh dưỡng, đúng không? Portion. Include a small portion. Include a small portion. Include a small portion. Small portion for đúng rồi, nó là một phần nhỏ cho vegetable. Ok, vậy kiểu vậy. Ừm, ok, vậy là xong tất cả 6 câu và hôm nay đã luyện tập được 2 chủ đề. Đó chính là fruit and vegetables and jewelry. Thì tổng kết lại thì có một số mẫu câu đó là hay hỏi, ví dụ như là những câu về chủ đề tôi thích một cái gì đấy, I me too, hoặc là thể hiện cái sự không thích hay một sự chán ngấy thì là do not get fed up with. Đó, tôi thậm chí là không chán ngấy gì đó, đúng không? Đó, và học được một số từ vựng mới mà nhớ nhất như là từ pomegranate, từ trong quả lựu, đúng không? Pomegranate cũng là khó nhớ đấy, nhưng mà cũng là rất ấn tượng bởi vì nó khó nhớ. Và một từ giữa như là avocado, đó là quả bơ, hoặc là từ starch nghĩa là tinh bột, hay là một số từ khác như là phi fiber, đó fiber nghĩa là chất xơ. Ừ. Hoặc là một số từ khác như là yeah. Một số từ khác như là neckedness or braceness, nghĩa là neckedness là vòng đeo cổ và braceness là vòng đeo tay. Đó, sau đó chúng ta sẽ có một số từ khác, ví dụ như là ở chủ đề jewelry thì chúng ta sẽ có từ sophisticated, tức là sự tinh tế, sự cầu kỳ. Đó, và một số từ như là sophisticated này, gì nữa ta, từ từ gì nhỉ? Boho là một từ kiểu như là nhưng mà dùng cho giới trẻ. Đó, nó không rõ nghĩa, từ invoke là gây ấn tượng gì đó, đúng không? Thu hút nhỉ, gọi lên invoke a memorable feel. Đó, đúng rồi.
Và từ accessory là phụ kiện đúng không? Đó, một số từ. Ok. That's the end. Thank you for listening. Okay.